Xin chào các bạn đã quay trở lại với Nhật ký Forex. Thì hôm nay cuối tuần nó lại đến thì mình và các bạn lại có dịp gặp nhau trong cái video phân tích cái xu hướng của BTC, vàng, cặp tiền GU và dầu. Thì đầu tiên như thường lệ chúng ta sẽ đến với cặp BTC trên USD trước. Thì đầu tiên chúng ta sẽ đi dần từ cái biểu đồ tuần. Thì như các bạn đang thấy là biểu đồ tuần của BTC thì có khả năng là cái tuần này mình đang quay vào tối hôm thứ Bảy, thì khả năng tuần này BTC sẽ đóng nến bằng một cây nến, có thể là một cây nến mini top, hoặc là có thể là nếu mà cái ngày mai mà BTC tăng giá lên được thì có thể lại là một cây pin 3 tăng giá. Thì nếu mà đóng phiên tuần thành một cây pin 3 tăng giá thì rất là tốt, ủng hộ cho cái xu hướng tăng tiếp tục của BTC. Thì chúng ta sẽ cùng đi theo cái xu hướng của BTC. Hiện tại thì chúng ta vào cái time frame H4 thì như các bạn thấy trong cái tuần vừa rồi thì chúng ta vẫn đang phân tích và bám theo cái xu hướng tăng của time frame H4. Cái key level quan trọng của xu hướng tăng time frame H4 nó vẫn nằm ở đây, vẫn là vùng 44.000. Khi nào mà giá vẫn nằm trên cái vùng giá 44.000 này thì xu hướng của H4 vẫn là một xu hướng tăng. Thì như chúng ta đã xác nhận trong cái tuần trước là giá đã phá qua đỉnh của xu hướng H4 một cách rõ ràng, thì xu hướng H4 tiếp tục tăng lên. Thì như lần trước thì những cái bạn mà đã buy được cái lệnh ở cái vùng giá 44.000 này thì mình cũng gợi ý các bạn là có thể TP theo Fibonacci ở cái vùng giá là 58.800. 58.800. Đây. Hôm đấy là mình đo cái Fibo thì mình gợi ý các bạn là TP ở đây, nhưng mà tuần vừa rồi thì giá nó gần chặn tới thì nó quay đầu. Thì nếu các bạn nào đã chốt lệnh bằng tay được thì ok. Còn các bạn nào chốt lệnh bằng tay được thì chúng ta vẫn cứ tiếp tục hold thôi. Thì chúng ta giao dịch thì không cần phải là lúc nào cũng có cái việc là ra vào lệnh liên tục. Chúng ta giao dịch theo xu hướng thì chúng ta vẫn cứ giữ lệnh khi cái xu hướng của chúng ta vẫn đang tiếp diễn. Còn nếu bạn nào đã chốt được cái lệnh BTC trong tuần trước ở cái vùng giá tốt khoảng 50.000 chẳng hạn, thì các bạn hoàn toàn có thể là trong tuần vừa rồi thì cũng như cái phương pháp mình phân tích ấy, thì khi giá trong một xu hướng tăng vượt đỉnh rồi, đây thì mình vẽ lại cái cấu trúc này. Đây, BTC tiếp tục là một cấu trúc tăng. Đó, giá phá đỉnh rõ ràng. Thì trong tuần trước thì nếu các bạn vẫn tiếp tục theo cái kế hoạch của mình là canh buy BTC, có những bạn mà chưa vào được lệnh buy ở vùng này ấy, thì hoàn toàn là các bạn có thể canh buy ở 3 điểm. Một là cái đỉnh cũ này. Đấy, nhưng mà mình đã phân tích là khi giá mà với phá qua cái đỉnh cũ ấy mà nó chưa đi được xa lắm ấy thì khả năng cao là nó sẽ hồi về cái vùng key level chính, hoặc là có một cái vùng key level fake nó trùng với cả cái Fibo từ vùng 0.5 đến 0.618 thì giá nó rất hay về cái vùng đó. Thì chúng ta sẽ canh, chúng ta đợi tín hiệu đến để bay lên. Thì mình thấy là tuần vừa rồi thì giá nó hồi về đúng cái vùng Fibo 0.5 đến 0.618 của cái xu hướng tăng trước đó. Và nếu các bạn tinh ý thì cái vùng này cũng chính là một vùng key level của cái time frame H1, nó là một vùng key level. Thì nếu mà các bạn trong tuần trước các bạn có thể để ý thì các bạn có thể canh buy được cái BTC ở cái vùng giá 46.600 này. Đấy, thì khi các bạn đã canh buy được cái lệnh này rồi thì các bạn đặt L dưới cái vùng giá này. Còn nếu các bạn muốn an toàn nhất, an toàn có thể cái lệnh các bạn được bảo an toàn nhất thì các bạn đặt cái SL sau cái key level quan trọng này thì là an toàn nhất. Nhưng mà nó khá xa với cái vùng giá này thì mình nghĩ là cái N ở đây đặt sau cái vùng giá này tới cái đáy này là cũng đã đủ an toàn rồi. Và các bạn tiếp tục có thể TP lên trên. Thì hiện tại bây giờ là nếu các bạn muốn TP một cái TP xác suất cao nhất thì các bạn chỉ cần TP đến cái đỉnh cũ này thôi, là mình nghĩ là cũng là một cái TP có thể là rất dễ TP hợp lý, mà cái tỷ lệ risk reward của nó mình nghĩ là cũng có thể đạt được rồi. Đấy, ví dụ các bạn mà vào cái lệnh bật N thế này, các bạn TP đến cái đỉnh cũ thôi. Đấy, thì chúng ta cũng đã đạt được cái tỷ lệ RR là 1.48. Thì chúng ta có thể lấy là 1.4 cũng được, chúng ta thấp hơn một chút. Đấy thì là với các bạn đã vào được cái lệnh buy trong cái tuần vừa rồi bằng cái đường Fibo. Đấy thì mình thì
Hiện tại thì mình chỉ làm cho các bạn nhận định cái xu hướng đầu tuần để bám theo cái xu hướng thị trường thôi. Còn đâu các cái lệnh mà trong tuần thì các bạn cứ bám theo cái kế hoạch, là khi mình nói là khi xu hướng H4 đang tăng thì trong đầu chúng ta chỉ suy nghĩ đến cái lệnh buy. Chúng ta sẽ chấp nhận là khi giá hồi về, có những lúc giá hồi về rất tốt, nhưng mà chúng ta sẽ bỏ qua những cơ hội bán, mà chúng ta chỉ đi theo cái xu hướng chính của xu hướng H4 là xu hướng tăng. Thì chúng ta khi đợi cái giá hồi về cái vùng mà có xác suất đảo chiều, đó là cái vùng đỉnh cũ, cái vùng key level quan trọng và cái vùng giá Fibo, mà Fibo từ 0.5 đến 0.618 mà nó lại trùng với cả một cái key level nữa, thì cái vùng hợp lưu đấy là vùng cũng xác suất đảo chiều rất cao. Thì về thì nó chúng ta có thể đợi được cái cấu trúc lớn để chúng ta vào lệnh đấy, và chúng ta chỉ bám theo cái xu hướng tăng thôi. Khi nào mà xuống đảo chiều thì lúc đấy chúng ta lại chỉ tập trung theo cái xu hướng giảm và thực hiện cái lệnh sell. Còn cái lệnh buy lên thì chúng ta sẽ không thực hiện. Còn bây giờ thì chúng ta chỉ buy và không đánh sell. Trong trường hợp mà với các cái cặp tiền tệ mà các bạn muốn vào cái lệnh ngược xu hướng gọi là counter trend, thì khi đấy các bạn phải xác nhận cho mình rằng khi giá hồi về nó tạo được thành một xu hướng hồi có cấu trúc đỉnh đáy rõ ràng, có nghĩa đỉnh sau thấp hơn đỉnh trước, đáy sau thấp hơn đáy trước, và cái xu hướng hồi đấy nó vẫn chưa về để đến cái key level quan trọng hay chưa về được đến cái đỉnh cũ, thì các bạn mới vào lệnh sell và các bạn TP về đến cái key level quan trọng hoặc cái đỉnh cũ của cái xu hướng chính, xu hướng tăng trước đó. Là khi cái giá nó tăng lên rất là xa và khi giá nó hồi lại mà nó hình thành được xu hướng thì các bạn mới nghĩ lệnh sell. Còn đâu mà giá nó vẫn đang ở trong một xu hướng tăng và nó chưa vượt xa đỉnh như này thì chúng ta chỉ cách lệnh buy thôi. Thì như thế thì mình nghĩ sẽ an toàn hơn rất nhiều, cái xác suất chiến thắng nó sẽ cao hơn rất nhiều là chúng ta cố tìm những cái lệnh sell trong một cái xu hướng tăng H4 thì nó rất là mạo hiểm. Mặc dù là chúng ta có thể may mắn chiến thắng, nhưng với cái tư duy dài hạn mà các bạn cứ muốn ăn cả thị trường, muốn cả lệnh buy theo xu hướng và cả muốn cả lệnh sell để ăn những con sóng hồi ngược xu hướng, thì mình nghĩ là rất mạo hiểm và nó sẽ hình thành một cái thói quen xấu trong giao dịch cho các bạn. Chúng ta sẽ đôi khi chúng ta sẽ bị loạn và không xác nhận được xu hướng. Thế là khi chúng ta đã xác nhận xu hướng là tăng thì chúng ta chỉ canh buy. Những cơ hội sell chúng ta có thể bỏ qua, hoặc là phải rất rõ ràng hình thành một xu hướng có đỉnh đáy hồi về rõ ràng thì chúng ta mới vào những lệnh sell theo cái xu hướng hồi giảm đó. Còn đâu không thì chúng ta chỉ canh buy thôi, không có cơ hội chúng ta đứng ngoài thị trường, không sao. Ok, chúng ta sẽ đến với cặp vàng sâu trên USD. Thì trong cái tuần vừa qua thì vàng có một cái lực tăng lên khá là tốt, một cây nến tuần xanh đấy, thì chúng ta sẽ tiếp tục vào cái time frame mà chúng ta giao dịch để chúng ta theo dõi cái cấu trúc thị trường. Thì như cái tuần trước ấy thì mình đã nói các bạn là khi các bạn có cái lệnh sell tại cái vùng giá đáy cũ của time frame H4 theo xu hướng giảm time frame H4, vùng giá 1795 này, thì mình và các bạn là có thể TP về đây, bởi vì hiện tại cái xu hướng hồi lại nó là một xu hướng có đỉnh đáy rõ ràng, là cái xu hướng của H1 là một xu hướng tăng, cho nên là các bạn mà có vào được lệnh sell theo cái time frame H4 thì các bạn cũng chỉ TP tối đa đến cái key level quan trọng này, và ngay lập tức là mình và các bạn là kéo cái SN về cái điểm entry để bảo toàn lệnh, bởi vì chúng ta đang đi theo cái xu hướng của H4 là xu hướng giảm, nhưng cái xu hướng hồi lại của H1 lại đang là xu hướng tăng, cho nên là chúng ta cũng cần phải chú ý đến cái xu hướng tăng hiện tại của H1 và bảo toàn là cái lệnh của mình an toàn hơn. Thế thì đầu tuần qua thì ngay đầu tuần thì vàng cũng có giảm một chút, thì nó cũng không đến được cái TP 1774 này, thì không biết là các bạn có thể cắt tay được không hay là để lệnh hòa vốn. Thì dù sao thì nếu mà lệnh hòa vốn thì chúng ta cũng không kiếm được lợi nhuận, nhưng mà chúng ta cũng bảo toàn được cái tài khoản. Thì tiếp tục là vàng tiếp diễn cái xu hướng tăng của H4, H1 tiếp diễn cái xu hướng tăng của H1 và đang hồi về cái key level quan trọng của H4. Thì cấu trúc của H1 trong cái xu hướng của vàng nó có sự thay đổi, thì mình sẽ vẽ lại và cập nhật cùng các bạn để các bạn nắm được. Hiện tại thì cái xu hướng của vàng tham phép 1 nó đi như này. Ok, cấu trúc của time frame H1 của vàng vẫn là một cấu trúc tăng tiếp diễn và hiện tại nó đang đi như này.
Thì đầu tiên là mình sẽ xác nhận là cái key level quan trọng của time frame H1 nó đã dịch chuyển lên đây rồi. Đây, nó đã dịch chuyển đến vùng này. Khi nào giá vàng còn nằm trên cái key level này ở time frame H1 thì vàng vẫn là tiếp tục cái xu hướng tăng. Mặc dù đó là cái xu hướng H4 chúng ta vẫn đang xu hướng giảm, bởi vì giá vẫn đang nằm ở dưới cái vùng giá 1830 này, 1830 1835 này. Thì theo time frame H4 các bạn phải phân biệt rõ nha. Chúng ta sẽ phải phân biệt rõ, không tránh cái việc là tình trạng là các bạn mới hoặc là những cái bạn nào mà chưa giao dịch nhiều thì sẽ bị loạn đoạn này. Sẽ rất nhiều lúc là sẽ nghe người này bảo là xu hướng đang tăng, người kia thì lại nói là xu hướng đang giảm, thì nó xảy ra những cái tranh luận mà mình nghĩ là không đáng có. Thì các bạn phải rạch ròi rõ ràng ra cho mình. Anh nói với tôi là xu hướng đang tăng thì anh đang nhìn ở cái time frame nào, ở cái khung thời gian nào thì nó sẽ chính xác hơn. Bởi vì có thể rất nhiều thị trường và các cái đồ thị mà các bạn mà không làm rõ được cái vấn đề này, các bạn cứ nhập nhằng giữa cái việc tăng với giảm thì các bạn luôn luôn bị mâu thuẫn. Bởi vì nếu các bạn nhìn ở trong cái khung thời gian hiện tại thì các bạn sẽ thấy là cái xu hướng nó đang tăng. Nhưng nếu các bạn nhìn rộng ra, phóng cái tầm mắt rộng ra một chút thì các bạn lại thấy xu hướng giảm. Cho nên là nếu mà nói là xu hướng giảm thì cũng đúng, mà nói là xu hướng tăng thì cũng đúng. Thì như vậy là nó sẽ gây cái khó khăn cho việc giao dịch. Thì vậy đâu mới là cái xu hướng mà chúng ta nên đi theo. Cho nên là các bạn phải rạch ròi và rõ ràng cho mình trong cái việc này là xu hướng nhưng ở time frame nào, anh đang nhìn ở khung thời gian nào. Vì những người giao dịch theo khung tuần và khung tháng, người ta sẽ nhìn với cái xu hướng của khung tuần và người tháng để người ta giao dịch theo cái thời gian đó ở khung ngày. Còn chúng ta đang giao dịch ở time frame H4 và H1 thì chúng ta phải xác nhận và mới biết ở tại cái time frame H4 và H1 chúng ta đang đứng ở xu hướng nào. Vì xu hướng lớn là đang xuống giảm nhưng cái xu hướng chúng ta đang giao dịch đang là xu hướng tăng thì chúng ta phải ưu tiên cái lệnh buy hơn, chứ không phải là chúng ta giao dịch theo cái xu hướng giảm của ngày chẳng hạn thế. Cho nên là các bạn phải lưu ý cho mình vấn đề này. Và cái việc là chúng ta cũng không cần phải tranh cãi cái việc là anh nói là xu hướng tăng hay xu hướng giảm là đúng hay sai, mà chúng ta chỉ có kết luận được đúng hay sai khi chúng ta gắn được cái time frame mà người nói đang nhìn vào. Ok, thì tại time frame H4 chúng ta xác nhận đang là xu hướng giảm nhé. Khi nào key level này giá vẫn đang nằm ở dưới key level này thì xu hướng của H4 vẫn nằm một xu hướng giảm. Đấy là cái phân tích và nhận định của mình. Ok, còn tại time frame H1 thì xu hướng đang nằm một xu hướng tăng. Đấy, thì như các bạn thấy là xu hướng tăng của time frame 1 ở đây. Ok, khi giá nó vượt qua cái đỉnh này rồi thì cái key level nó thay đổi rồi. Ok, mình xin lỗi một chút đoạn này. Đây là giá nó đã phá qua rồi thì cái key level đang có xu hướng tăng của vàng nó đã dịch chuyển đến đây, nó không còn nằm bên kia nữa. Ok, xu hướng tăng của vàng đã dịch chuyển đến cái vùng giá này rồi. Ok, cái đỉnh cũ này nó không hồi về, mình bỏ qua nhé để cho nó đỡ rối. Ok, vậy là bây giờ chúng ta đang thấy là vàng đang có xu hướng tiến về cái vùng giá key level quan trọng của H4 thì xác suất cao trong tuần tới với cái cấu trúc tăng hiện tại của H1 và cái vùng giá của H4 nó đang tiếp cận như này rồi thì mình nghĩ là giá sẽ tiếp tục tăng đến cái time frame của H4 thôi. Thì các bạn sẽ có kế hoạch giao dịch là chúng ta sẽ chờ giá phản ứng ở tại cái time frame key level quan trọng của H4 ở vùng giá này. Nếu có dấu hiệu sell của cái time frame H4, dấu hiệu mạnh của các cái bộ lý đảo chiều mạnh thì chúng ta cũng có thể vào lệnh sell và SL trên key level quan trọng này. Còn nếu các bạn nào an toàn hơn, mình nói là đây là một cái phương pháp là nếu các bạn canh sell tại đây ấy, thì các bạn cũng chỉ là đang là giao dịch chống lại cái xu hướng tăng hiện tại của H1. Nhưng mà vì đây là cái key level quan trọng của H4, nếu các bạn xác nhận rằng cái xu hướng giảm nó vẫn còn tiếp tục thì hoàn toàn các bạn có thể là canh buy, canh sell tại đây. Đấy, nhưng mà nếu các bạn an toàn thì mình nghĩ các bạn có thể chờ. Ví dụ như thị trường nó sẽ tạo cái cấu trúc như này, cấu trúc vàng nó sẽ tăng lên như này. Đấy, ví dụ nó giảm như này, tăng như này. Đấy. Và khi nào cái giá vàng, ví dụ cái key level quan trọng lúc đấy nó dịch chuyển đến đây, thì khi nào mà giá nó chạm vào cái vùng bán mạnh này và nó giảm và nó phá qua được cái key level quan trọng của xuống tăng này, sau đó nó hồi lại, ví dụ nó hồi lại ở đây. Đấy, thì các bạn có thể là vào lệnh sell ở đây. Đấy, và các bạn sell xuống thì mình nghĩ đấy là một cái phương án an toàn nhất, là các bạn có thể là khi giá nó đang là một xuống tăng của cái time frame nhỏ hồi lại như này, các bạn chờ phản ứng giá tại cái vùng bán mạnh, sau đó đẩy giá phá qua được cái key level tăng của cái xu hướng hiện tại, xu hướng time frame nhỏ H1, sau đó các bạn chờ giá hồi lại cái điểm
cái key level mà vừa phá qua đó các bạn bán xuống thì đây sẽ là an toàn hơn. Thì tất nhiên là các bạn sẽ phải chấp nhận là bỏ lỡ cái đoạn như này. Đấy, nhưng mà chúng ta sẽ có một lệnh an toàn hơn rất nhiều. Còn những bạn có thể canh sell ngay tại đây thì các bạn cũng phải lưu ý đến cái xu hướng tăng này. Nếu giá hồi lại mà không có dấu hiệu phá qua được thì các bạn cũng sẽ phải TP, hoặc là ngay lập tức các bạn sẽ kéo entry về cái điểm hoàn vốn này, giống như cái lệnh vàng mà tuần trước chúng ta đã vào được ở cái time frame cái vùng đáy của H4. Đấy thì mình nghĩ là các bạn có thể lên như thế là mình nghĩ nó sẽ là an toàn nhất. Ok. Còn cái tuần vừa rồi thì không biết là các bạn khi giá vàng nó chạy cái time frame là xu hướng tăng lên như này thì các bạn có thể vào được cái vùng giá này hay không. Thì các bạn đã thấy thì như mình vẽ lần trước ấy, thì đây là một cái key level fake của cái xu hướng tăng H1. Đấy, các bạn để ý là nếu mà khi cái time frame H1 mà cái key level quan trọng nó làm ở đây này. Đấy, thì cái cấu trúc thị trường này đi lên thì ở đây có một cái key level fake của time frame H1 là một lần là bên cặp BTC là mình với các bạn là cũng đã vào được cái lệnh ở cái key level fake này rồi. Thế cho nên là các bạn cũng chú ý khi giá nó phá qua hồi lại mà nó không hồi lại cái đỉnh cũ này, mà nó hồi xuống sâu hơn thì các bạn cũng có thể chú ý giá phản ứng tại cái key level fake. Nó không phải là key level quan trọng, một key level fake này nó cũng rất hay có thể dừng lại, giá có thể bị chặn lại ở đây. Đây thì các bạn thấy là giá nó phản ứng ở đây và các bạn hoàn toàn có thể đánh bài ở đây. Và SN thì khi cái giá nó ở gần cái key level chính rồi thì để an toàn thì mình nghĩ các bạn cứ đặt SL sau cái key level quan trọng, key level chính như này thì nó là một SL an toàn nhất. Đấy, còn đâu là các bạn cũng không nên là quá tham đặt SL ở cái vùng giá này, bởi vì hoàn toàn giá có thể test những key level quan trọng mà chúng ta sẽ bị SL, sau đó giá đi đúng xu hướng thì rất là lãng, rất là tiếc. Ok, thì đấy là mình nói lại cái tuần trước, là các bạn nào mà tinh ý trong những tuần vừa rồi mình hướng dẫn cái việc là cái điểm canh chờ hồi 3 ấy thì các bạn có thể vào lệnh ở đây. Ok, và các bạn không vào được thì cũng không sao. Đấy, thì trong tuần tới thì bây giờ tiếp tục chúng ta sẽ bám theo cái xu hướng tăng của H1 và hướng giá nó sẽ đi về đây đến cái key level quan trọng H4 này thì nó sẽ xảy ra cái việc phản ứng tranh chấp, thì lúc đấy chúng ta theo dõi thêm. Và như mình vừa nói lúc trước là các bạn hoàn toàn có thể chờ giá phá được cái xu hướng tăng của H1, các bạn vào lệnh sell theo xu hướng của H4, nó sẽ là cái an toàn nhất và nó chuẩn xác nhất. Vì hiện tại nếu sang tuần các bạn mà đá vàng ngay lập tức có thể hồi lại, đấy thì hoàn toàn các bạn có thể vào lệnh ở những cái nơi này đấy, ví dụ như mình nói tiếp tục mà chúng ta sẽ canh lệnh ở cái điểm đỉnh cũ này, hai là cái key level fake này, đấy, nó cũng tạo ra một key level fake ở đây, đây cũng là một key level fake, và ba nữa là có thể là cái key level quan trọng này. Đấy, thì các bạn có thể canh buy lên trong một trong ba vùng này, nhưng mà giá nó phải chưa đến đây nhé. Còn nếu mà sang tuần giá nó đến đây rồi, nó chạm cái vùng bán mạnh rồi thì chúng ta sẽ không canh buy nữa, mà lúc đó chúng ta sẽ chờ cái việc là giá phá qua key level quan trọng thì chúng ta sell. Đấy, còn nếu mà tiếp tục không phá qua được mà giá nó lại vẫn tiếp tục xu hướng tăng, phá qua được key level H4 này thì lúc đấy chúng ta lại đi theo cái cấu trúc tăng. Đấy, nhưng mà nếu mà đến đây thì chúng ta không canh buy nữa, nhưng mà giá sang tuần ngay lập tức đầu tuần nó không tăng lên mà nó lại giảm xuống. Đấy, cái giá nó vẫn đang lửng lơ đây, nó chưa phải là cái vùng nào cả, chưa phải là vùng bán mạnh ấy, thì chúng ta hoàn toàn có thể canh buy tiếp tục và chúng ta TP đến cái vùng bán mạnh này của vàng. Đấy là mình nói là nếu mà đầu tuần mà vàng nó giảm ngay ở cái đồ thị như thế này, chứ nó mà đi lên nó chạm cái vùng bán mạnh này rồi thì các bạn đừng có vào lệnh buy nữa nhé. Lúc đấy chúng ta sẽ chỉ chờ giá phá qua vùng mua mạnh của tham phán 1 và chúng ta theo tham phán 4, hoặc là giá phá qua cái xu hướng giảm cái key level quan trọng của H4 này đi thẳng lên đây thì lúc đấy chúng ta tiếp tục sẽ canh buy theo cái xu hướng tăng H1. Ok. Rồi, tiếp theo chúng ta sẽ đến với cặp tiền GU. Thì trong tuần trước thì mình và các bạn đã xác nhận là cái cấu trúc của GU trong tham phán H4 vẫn là một cấu trúc giảm. Đây, mình vẽ lại cấu trúc giảm của tham phán H4 vẫn là một cấu trúc giảm. Và tuần trước thì chúng ta đang thực hiện là cái việc là canh buy sau khi giá của GU đã chạm một cái vùng mua mạnh của cái khung ngày. Đấy, nhưng mà vì xu hướng H4 đang giảm cho nên là chúng ta sẽ canh sell. Chúng ta sẽ bỏ qua cái lệnh buy vì chúng ta sẽ đi theo cái xu hướng tham phán H4 là cái xu hướng chính của giao dịch. Thì chúng ta chờ canh sell ở một trong hai cái nơi mà mình cũng đã gợi ý kịch bản có thể đường giá nó sẽ đi, đó là hồi về đến cái đáy cũ này. Nếu có dấu hiệu chúng ta sell xuống thì chúng ta có thể là sell xuống và TP tại cái vùng giá mua mạnh của khung tuần này. Đấy, hoặc là giá không về đây mà không có dấu hiệu chúng ta có thể sell được thì chúng ta có thể chờ giá về đến key level quan trọng, nơi lực bán mạnh nhất của cái tham phán 4 này thì chúng ta sẽ canh sell và SL sau cái key level quan trọng này. Thì như tuần vừa rồi thì chúng ta sẽ bật vào cái tham phán 1 để chúng ta theo dõi cái hành vi giá
cũng như cái diễn biến sớm hơn. Đấy, thì khi giá tăng lên, các bạn thấy này, khi giá tăng lên một mạch từ cái vùng mua của khung ngày đã tăng lên cái key level, cái đỉnh, cái đáy cũ của cái xu hướng giảm H4, thì giá gần như là các cái nến tăng vẫn rất mạnh mẽ, càng tiến sát thì nến tăng càng mạnh hơn, và giá đã tranh chấp ở đây rất là lâu, trong thời gian mình thấy là khá dài. Đây, đã tranh chấp ở đây là mất 2 ngày 4 giờ. Đây là sideways ở đây khá dài, khoảng 2 ngày. Đấy, thì là các bạn nào không kiên nhẫn được thì cũng rất là khó chịu trong cái giai đoạn sideways này, nhưng mà chúng ta sẽ phải chờ, và giá không phá qua được một cái key level mà giá tạo ra ở đây. Các bạn để ý thấy có một cái key level nhỏ ở đây. Đấy, thì giá cứ chạm xuống đây lại có bật lên, chạm xuống lại bật lên, chạm xuống lại bật lên, và đến lần thứ tư giá bật lên hẳn thì chúng ta xác nhận là cái key level, cái đáy cũ của tham phiên H4 không đủ sức giữ chân giá, thì xu hướng tiếp tục tăng để hướng tới cái key level quan trọng, cái nơi có lực bán mạnh hơn. Đấy, thì hiện tại là giá đã tiến đến cái vùng giá key level quan trọng này, và như mình nhìn thấy dấu hiệu nến ở đây thì là bắt đầu cái lực bán cũng đã giảm lại rồi, nhưng mà nó chưa thực sự rõ rệt, bởi vì cái cây nến đỏ này nó vẫn còn nhỏ so với cái lực tăng hiện tại. Thì để an toàn hơn, các bạn hoàn toàn có thể thấy là bây giờ thì cái xu hướng H1 của cái con dầu này nó đang có một key level tăng ở đây theo tham phiên H1. Đây, tham phiên H1 thì cái key level xuống tăng ở đây, đây chỉ là phá vỡ giảm đấy nha các bạn nhé. Ở đây mình xác nhận đây là phá vỡ giảm nhé. Hiện tại là cái xuống tăng của tham phiên H1 nó vẫn là đang tăng lên. Ok. Đấy, thì hiện tại bây giờ là các bạn hoàn toàn có thể là chờ sang tuần. Chúng ta sẽ ở cái vùng này là chúng ta sẽ phải quan sát giá rồi. Cái vùng này chúng ta sẽ quan sát giá để chúng ta canh sell cặp và U tiếp tục theo cái xu hướng giảm H4, bởi vì giá đã về đến key level quan trọng của tham phiên H4 là một key level giảm. Đây là lượng bán mạnh nhất. Thì đã có dấu hiệu của phe bán nhảy vào nhưng mà chưa được có mạnh. Thì sang tuần các bạn hoàn toàn có thể chờ giá nếu nó retest lại một lần nữa, tạo một cái mô hình hai đỉnh ở trong cái xu hướng giảm này mà giá không thể đi lên được. Sau đó là có mô hình lên nhấn chìm mạnh xuống, phá qua được một cái vùng giá mà ví dụ tại hai đáy tạo đây. Đây, giá có thể đi như thế này. Đó, giá hồi lên vẫn không phá được cái key level quan trọng, ở không phá được cái đỉnh cũ. Đấy, sau đó là giá lại đi xuống. Đây, giá đi xuống thì hoàn toàn là chúng ta có thể đợi giá hồi lên đây, chúng ta canh sell xuống. Giá hồi xuống đến đây, phá qua được cái key level này thì chúng ta có thể đợi giá hồi lên đến đây và chúng ta bán mạnh xuống dưới. Đấy, thì đây là một cái phương bán an toàn nhất, là khi giá tạo cái mô hình hai đỉnh ở trong một xu hướng giảm ở đây và tại cái key level này, và giá phá qua được cái đáy ở đây, cái là không hình thành một cấu trúc tăng của cái tham phiên nhỏ nữa, thì chúng ta đợi giá hồi lại chúng ta bán là an toàn nhất. Còn bạn nào mà mạo hiểm hơn một chút, hoàn toàn có thể là khi giá tạo cái mô hình hai đỉnh ở đây và với bộ lên nhấn chìm tốt hơn ở cái tham phiên H4 có bộ lên nhấn chìm mạnh thì hoàn toàn các bạn có thể vào lệnh sell, nhưng các bạn vẫn phải đặt SL, luôn luôn đặt SL cho mình sau cái key level quan trọng này. Đây là một key level quan trọng và đây là một SL an toàn. Đấy, thì sau đó chúng ta sẽ TP đến cái vùng giá mà chúng ta xác nhận rằng có lực mua mạnh của khung tuần ở thế này. Đấy, hoặc là các bạn nào có thể TP ngắn, TP an toàn xuống đến đây, cái đáy cũ này, bởi vì hoàn toàn đây cũng là một nơi có lực mua mạnh, bởi vì trong tuần trước khi giá về đây thì giá đã bật mạnh trở lên. Đấy, thì chúng ta có thể một trong hai nơi. Những bạn nào mới có thể TP tại đây, hoặc là những bạn nào cứng hơn có thể là TP tại đây và các bạn gồng lệnh được, hoặc các bạn có thể sử dụng phương án là đến đây chúng ta sẽ chốt 1/2 lệnh và còn 1/2 lệnh chúng ta kéo về NG, kéo SN về NG và chúng ta gồng đến TP xa hơn này hơn. Ok, vậy là cuối tuần thì chúng ta đã lên được cái kế hoạch giao dịch cho tuần tới. Thì chúc các bạn giao dịch được hiệu quả và luôn bình an trong mùa dịch. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và lắng nghe hết video. Các bạn hãy đăng ký và nhấn nút theo dõi để nhận được video nhanh nhất từ mình. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.